Chào mừng các tín đồ của Mobilet đã quay trở lại với Mobilet 8 Mobilet trên mọi nẻo đường. Và hôm nay mình sẽ dẫn các bạn đi offline xe cổ. Trên tinh thần thì mỗi một tuần sẽ chọn một địa điểm, thường sẽ ưu tiên là những tiệm sửa xe và những anh em chơi xe lâu năm để mình hội họp lại ôn lại chuyện xưa, kể chuyện này nhằm kích thích phát triển phong trào và nhằm giúp cho những bạn đam mê Mobilet hiểu hơn về dòng Mobilet và có những giao lưu, chia sẻ, trò chuyện với nhau để mọi người tự tin hơn đem xe đi chơi trên đường, đi chơi xa và sử dụng hàng ngày.